sao Trung Quốc không tháo rời các đồ họa NVDA để sao chép và sản xuất GPU nội địa? Đây là một câu hỏi thường gặp và thoạt nhìn có vẻ là một hướng đi khả thi, tháo rời phần cứng để học hỏi cấu trúc, rồi từ đó phát triển sản phẩm tương tự. Tuy nhiên, trên thực tế, điều này không đơn giản như tưởng tượng. Các đồ họa không chỉ là một miếng silicon với vài triệu vòng bán dẫn, nó là sự kết tinh của cả hệ thống phần cứng, phần mềm, trình điều khiển và hệ sinh thái phát triển. Nói cách khác, việc sở hữu thiết kế phần cứng là chưa đủ, nếu thiếu đo giá và chất lượng và công cụ tối ưu hóa phần mềm, hiệu năng GPU sẽ bị giới hạn nghiêm trọng. Hơn nữa, ngành bán dẫn là một cuộc đua công nghệ với tốc độ cập nhật cực nhanh, một thế hệ GPU mới có thể nhanh chóng khiến thế hệ trước trở nên lỗi thời. Do đó, nếu chỉ tập trung vào việc tháo rời sản phẩm để học hỏi, quá trình nghiên cứu có thể bị chậm trễ đến mức khi bản sao ra đời thì thị trường đã không còn nhu cầu. Ngay cả khi có thể tháo rời và phân tích từng lớp mạch của GPU, người nghiên cứu vẫn khó có thể tiếp cận được những yếu tố cốt lõi như cách tổ chức phi kiến trúc, thuật toán điều phối tài nguyên hay kỹ thuật xử lý song song. Chưa kể đến quy trình sản xuất, vốn liên quan đến những thiết bị tinh vi như máy quang khắc EUV, vật liệu đặc thù và hàng chục bước công nghệ khắt khe, mà ngay cả khi biết được cách làm, việc tái hiện lại vẫn là một thách thức rất lớn. Trung Quốc trong nhiều năm qua đã nhận thức rõ rằng con đường sao chép không phải là hướng đi bền vững, thay vào đó, các công ty trong nước đang đầu tư vào việc phát triển kiến trúc GPU riêng, xây dựng nền tảng phần mềm, driver, công cụ lập trình và hệ sinh thái hỗ trợ. Dù khoảng cách với các công ty hàng đầu thế giới như NVIDIA vẫn còn lớn, nhưng đây là một chiến lược đi đường dài, có tính khả thi cao hơn. Theo các báo cáo chính thức, chính phủ Trung Quốc đã đầu tư đáng kể vào lĩnh vực bán dẫn. Riêng trong năm 2023, chi tiêu cho R&D trong lĩnh vực này đã chiếm một phần lớn ngân sách khoa học công nghệ. Các tiến bộ trong thiết kế chip, tiến trình sản xuất và công cụ hỗ trợ đều đã có những bước tiến rõ rệt trong thời gian gần đây. Tóm lại, việc tháo rời các đồ họa NVDA để sao chép không chỉ thiếu hiệu quả về mặt kỹ thuật mà còn khó khả thi về mặt chiến lược. Xây dựng năng lực thiết kế và sản xuất GPU nội địa vẫn là con đường duy nhất để phát triển bền vững và có chủ quyền công nghệ.